Bạn có bao giờ thắc mắc nguồn gốc của từ cocktail từ đâu ra chứ? Cocktail có nghĩa là đuôi của con gà đó. Cock ở đây có nghĩa là con gà nha, chứ không phải BBC đâu nha. Tại sao không phải là đuôi con bò, con chó, con heo mà bắt buộc phải là đuôi con gà? Cheers guys! Mình là Nam, một bartender. Và mình là Quyên, một bartendress. Chào mừng mọi người đến với cái quầy nhỏ nhỏ này của chúng mình nha. Nơi mà tụi mình phục vụ những món đồ uống tinh thần giải trí bao gồm Kiến thức và phong cách sống của một bartender hiện đại. Đúng vậy, và hôm nay tụi mình sẽ cùng đi tìm hiểu về lịch sử của từ cocktail nha. Cheers! Bởi vì cocktail ra đời từ rất lâu rồi nên có khá là nhiều câu chuyện từ hồi xưa tới giờ người ta truyền tay nhau. Nếu mà mình ngồi kể hết những câu chuyện đó thì clip chắc dài 30 phút luôn á. Mà có kể hết cũng đâu ai nghe đâu đúng không? Nên hôm nay tụi tôi sẽ chọn ra những câu chuyện phổ biến và nổi tiếng nhất trong giới bartender để chia sẻ với mọi người nha. Câu chuyện đầu tiên là vào thế kỷ thứ 18, trong một cuộc chiến của Mỹ với kẻ thù là Anh, thì có một bà cô tên là Betsy Flanagan. Do mất chồng trong một cuộc kháng chiến chống lại người Anh nên cô ta đã mở ra một quán trọ ở vùng Yorktown, là một nơi mà rất nhiều quân Mỹ và Pháp hay lui tới. Mà tình cờ số phận đưa đẩy sao mà láng giềng của bả là một cái ông hàng xóm người Anh. Bả cay ông ta lắm, mà đặc biệt ông ta có nuôi một con gà nên bả hay hù là bả sẽ lấy con gà đó để mừng thịt đãi cả làng cả xóm cùng ăn. Thì vào một đêm nọ thì rất đông các sĩ quan tụ tập tại nhà trọ của bà ta. Bà đã đãi cho họ một bữa ăn thịnh soạn với mấy món thịt gà. Con gà lấy đâu là biết rồi ha. Bà thù tới nỗi con gà bị ăn thịt nhưng còn cái đuôi bà cũng ráng dùng để mà trang trí cho những ly đồ uống có cồn theo công thức của bà ta tại quán bar trong quán trọ đó. Sau đó mấy ông sĩ quan đó uống thấy ngon quá mới kêu thêm: cho tao thêm những cái ly mà có đuôi cái con gà đó đi, cho tao thêm cái ly mở đuôi con gà, cho tao thêm cái ly đuôi con gà. Và cái tiếng đó trong tiếng Pháp có nghĩa là Vive le cocktail. Và sau đó cái tên cocktail đó đã được những người sĩ quan Pháp mang về phổ biến cho đất nước của họ và cả thế giới sau này nữa. Mà công nhận luôn á là cái bà Betsy này bà rảnh ghê luôn á, đúng là không bao giờ nên coi thường người phụ nữ, đặc biệt là cái người phụ nữ kế bên bạn luôn á. Ngoài câu chuyện khá thú vị về bà thím mạnh mẽ Betsy thì chúng ta vẫn còn một câu chuyện khác về một đoàn thủy thủ Anh ở tại đất nước Mexico. Tại những quán rượu ở Mexico, đoàn thủy thủ này đã được phục vụ một món nước ngon lành được khuấy bằng đá với một loại rễ cây có tên là cola de gallo, tiếng Anh có nghĩa là cocktail. Tại cái cây đó nó có hình giống cái đuôi của con gà trống á. Và sau đó những người thủy thủ này đã mang tên gọi cocktail đó cho những ly đồ uống có cồn về Anh và sau này là qua Mỹ nữa. Rồi vậy thôi á, khá đơn giản ha, nhưng mà cũng hợp lý chứ bộ. Nhưng mà Quyên á thì Quyên thích cái kiểu dramatic của cái câu chuyện về bà thím Betsy hơn. Ok, ngoài hai câu chuyện khá là nổi tiếng về nguồn gốc của từ cocktail nhưng mà chưa được chứng thực, thì sau đây là nguồn gốc phổ biến nhất của từ cocktail trên toàn thế giới, và đó chính là thông qua từ điển tiếng Anh của Oxford. Người ta giải thích rằng nguyên bản từ cocktail được dùng để chỉ những chú ngựa đua có máu lai không thuần chủng sẽ có cái đuôi dựng đứng lên như là đuôi con gà. Về sau thì từ này còn được dùng để chỉ những món đồ uống có cồn được pha trộn lại với nhau giống như là dòng máu lai của những chú ngựa đua ấy vậy. Đó chính là những ly cocktail. Ủa rồi hai cái đó liên quan gì với nhau? Mà thôi kệ, nghe đồn là Sài Gòn cũng sắp được mở các quán bar lại rồi, nên là mình biết thêm nhiều điều hay ho thì qua dịch dắt bạn lên quán bar của tụi tôi chơi xong rồi chém gió cho nó nể đồ. Và đó chính là những câu chuyện hay ho về cái tên cocktail này. Vậy là từ bây giờ mọi người đã hiểu hơn về menu cũng như là nguồn gốc ra đời của những ly cocktail rồi ha. Và sau dịch các bạn cũng đừng nên ngần ngại đến những quán bar và thưởng thức những ly cocktail ngon lành nha. Đúng vậy, và nếu mọi người có thêm những thắc mắc gì về văn hóa cocktail bar thì hãy để lại comment bên dưới cho tụi mình nha. Và nếu các bạn thấy video này hữu ích thì hãy nhấn like, subscribe, ủng hộ bọn mình để bọn mình có động lực ra thêm những video sắp tới nha. Và bây giờ thì đã đến lúc phải đóng quầy rồi. Chào tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại trong video kế tiếp nha. Bye bye.